Vậy thì trước khi ngồi thiền chúng ta cũng có bài hô căn. Bài hô căn buổi chiều là vững thân ngồi dưới cội Bồ Đề. Ba nghiệp lắng rồi hết thị phi. Vững thân ngồi dưới cội Bồ Đề tức là tôi ngồi xuống đây cũng giống như là Đức Thích Ca ngồi xuống dưới cội Bồ Đề. Đây là một cơ hội. Tôi phải ngồi cho vững. Và cái việc đầu tiên tôi phải làm là tôi phải làm lắng dịu ba cái nghiệp của tôi là thân, khẩu và ý. Thân là cái hình hài này, tôi làm cho nó lắng dịu lại. Khẩu tôi im lặng, tôi không có nói gì nữa. Ý là tôi không có suy nghĩ nữa, tôi làm cho cái ý, tâm ý tôi nó lắng xuống. Vững thân ngồi dưới cội Bồ Đề, ba nghiệp lắng rồi. Thì trong khi mình thở vào thở ra thì mình phải làm cho được hai câu đó. Thân mình cho nó vững và ba nghiệp của mình phải lắng xuống. Ba nghiệp lắng rồi hết thị phi. Tức là không còn cái sự suy nghĩ anh là đúng, tôi là sai, anh là sai, tôi là đúng nữa. Hết thị phi. There is no longer any thought of right and wrong. Tại trong đời sống hàng ngày mình bị cột bởi cái sợi dây đó là anh trật tôi trúng. Anh đã gây ra bao đau khổ cho tôi. Anh chịu trách nhiệm về tất cả những cái đau khổ đó. Còn tôi thì là nạn nhân mà thôi. Và mình bị cái tư tưởng gọi là tôi đúng anh sai. Nó trói lại. Nhưng mà đến khi mà ngồi thiền rồi thì buông bỏ hai cái đó. Không còn những cái tư tưởng đúng và sai. Ai đúng ai sai, ai thì ai phi. Thì vào ngồi thiền trong những cái hơi thở đầu tiên là phải làm cho được chuyện đó. Ngồi cho vững, bắt đầu làm thoải mái thân khẩu ý và chấm dứt cái chuyện ai đúng ai sai. Ba nghiệp lắng rồi hết thị phi. Thâu nhất thân tâm vào chánh niệm, rõ soi diện mục thoát bờ mê. Thân và tâm đặt vào trong chánh niệm và mình có được cái ánh sáng, mình soi, mình biết rằng mình từ đâu tới, mình sẽ đi về đâu, mình là ai. Và do đó mà mình có thể rời bỏ cái bờ bên này, bờ của giận hờn, của buồn tuổi, của lo lắng, của sầu khổ, để đi sang bờ kia, bờ của thánh thơi, bờ của giác ngộ. Thành ra cái bài hô cánh đó trước khi ngồi thiền buổi chiều, cũng như là cái bài hô canh buổi sáng, pháp thân tỏa sáng buổi ban mai, nó là sự nhắc nhở. Nó là sự nhắc nhở. Chứ nếu mình cứ ngồi đó mà cứ nghe hô canh mà không có quán chiếu thì không được. Mình phải đem mấy cái đó đi vào và áp dụng ngay trong cái thân của mình. Phải để cho những cái đó nó đi vào trong cái cơ thể của mình, nó đi vào trong cái hệ thần kinh của mình. Nó phải đi, nó phải vượt những cái synapse và nó đi vào trong những cái neuron của mình. Chứ không phải là ngồi đó nói rằng thầy đó đang hô canh còn mình đang ngồi nghe hô canh, không. Mình phải đưa những cái tuệ giác đó, những cái ước muốn đó, những cái thực tập đó nó đi vào trong cơ thể của mình. Thành ra là mai nó có những cái như vậy. Trước khi mình đi thiền hành, đi thiền thì mình cũng đứng thành vòng và mình hát một vài bài. Những cái bài hát thiền đó là để hướng dẫn cho mình đi thiền hành, chứ không phải là hát để mà chơi. Ví dụ như mình hát ta hạnh phúc liền giây phút này, không phải là để hát mà chơi,
hát để mà nhắc mình rằng hạnh phúc hay không là do mình bước như thế nào, mình thở như thế nào, mình bước như thế nào. Để mỗi bước chân là một huyền thoại, để mỗi hơi thở là một truyền kỳ. Làm được, chứ không phải không làm được. Và mình làm quen thì nó đi vào những cái neuron của mình, nó tạo thành ra một cái con đường thần kinh mới, những cái neural pathway, nó dẫn mình đi tới hạnh phúc. Thay vì những cái con đường mòn lối cũ, hễ suy tư là đi tới sự giận hờn và buồn tuổi, thì bây giờ mình vạch ra những con đường mới và cứ đi hoài thành con đường của hạnh phúc. Hễ đi vào con đường đó là dẫn tới hạnh phúc. Đó là thói quen rất là tốt. Cũng như khi mình nghe chuông quen rồi thì không có ai nhắc hết, tự nhiên nghe một tiếng chuông nhắc là tự động, không cố gắng gì hết, ngưng suy nghĩ, ngưng nói năng và bắt đầu để ý tới hơi thở vào. Thế là mai là mọi người làm như vậy đó, không cần phải cố gắng gì hết, nó trở thành ra con đường mòn rồi, con đường mòn của chánh niệm. Nghe tiếng chuông tự nhiên ngưng suy nghĩ, ngưng nói năng và bắt đầu để ý tới hơi thở vào. Thở vào làm cho thân lắng dịu xuống. Đó là sự học hỏi, sự học hỏi của tàng thức. Là khi mình tu đó thì mình nuôi mình học cách nuôi mình bằng sự thảnh thơi, nuôi mình bằng tình huynh đệ, nuôi mình bằng cái hạnh phúc trong khi đi, trong khi đứng, trong khi nằm, trong khi ngồi, trong khi rửa bát, trong khi ăn cơm. Và khi mình nuôi mình được rồi á, thì mình có thể nuôi được những người khác. Mình nuôi những người huynh đệ của mình nuôi con mình nuôi chồng mình nuôi vợ mình nuôi bạn bằng hữu của mình, anh của mình, chị của mình.